Sau 30 năm, 9 thế hệ game, 1025 loài Pokemon và những tập phim anime cùng phương tiện truyền thông khác, một số Pokemon được gán cho danh hiệu là hiểm ác, nhưng trong số chúng, một vài chỉ do tự vệ, số khác là bản năng thôi thúc và đám còn lại là ác thuần túy. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drampapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video xếp hạng những Pokemon được xem là độc ác để xem thử đâu là loài Pokemon ác nhất nha. Những thông tin sau đây là sự tổng hợp nên khó tránh thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 78% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới. Không làm mất thêm thời gian nữa. Chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Tier bị nghi là ác. Mở đầu danh sách sẽ là Absol, bị đóng khung trong lịch sử thế giới Pokemon khi được xem là loài Pokemon mang đến tai họa ở những nơi mà nó có mặt. Thực tế lại khác, Absol là loài Pokemon có khả năng dự đoán những thảm họa sắp xảy đến và nó chỉ đang cố gắng cảnh báo loài người trước khi chúng diễn ra. Nhưng xui xẻo thay, con người lại không thấy vậy. Hầu hết những lần nó xuất hiện trên anime, manga hay những tuyến đường có mặt nó trong game thì tại đó đều có những cuộc khủng hoảng sắp diễn ra. Ngay tới bản game Legend ZA, Romega đầu tiên chúng ta đối mặt cũng chính là một con Absol, một điềm báo cho biết thảm họa sẽ sớm đổ xuống thành phố Lumiose. Mimikyu nổi tiếng ở chỗ khi bất kỳ ai dám nhìn vào hình dạng thật bên dưới lớp vải của nó đều gần như sẽ cận kề cửa tử. Nạn nhân chứng minh cho thông tin đó chính là Mel trên anime. Mimikyu có mối hận cực kỳ to lớn đối với loài Pikachu, nhưng nó lại lựa chọn ẩn mình dưới lớp hóa trang của Pikachu cũng nhằm mục đích tiếp cận con người để được yêu thương. Đây chỉ là một sinh vật lẻ loi muốn tìm kiếm tình yêu và sự ngưỡng mộ như Pikachu đang có mà thôi. Thêm một loài Pokemon bị hiểu lầm nữa là Trevenant. Nó được cho là sẽ nuốt chửng con người hoặc ám đầy nguyền lên họ, nhưng đó là khi nào những kẻ này dám đe dọa đến khu rừng mà nó sinh sống. Nhìn một cách tích cực, Trevenant vẫn là một linh hồn thân thiện, miễn đừng kiếm chuyện với nó. Zoroark nhiều lúc được đánh giá là ác độc bởi người dân mỗi khi nó xuất hiện trước mặt họ, nhưng Zoroark vốn là loài Pokemon thích sống ẩn dật, cố gắng bảo vệ lãnh thổ của mình khỏi những kẻ từ bên ngoài bằng ảo ảnh chân thật. Darkrai, một Pokemon được gắn hẳn cái mác là ác độc cũng bởi vì nó chuyên mang đến ác mộng khi ở cạnh con người. Dẫu vậy, màn thể hiện của nó trên movie cùng với miêu tả trong Pokédex đã phủ bai đi nhận định đó. Nó đúng là mang tới ác mộng thật, nhưng vốn không hề cố ý hại ai cả. Sức mạnh mà nó sở hữu thực chất là một lời nguyền đối với Darkrai. Tier ác hình thức. Ở tier này mình sẽ đề cập tới những Pokemon có động cơ không rõ ràng trong hành động của chúng. Dusknoir, loài này có nhiều sự mâu thuẫn trong miêu tả Pokédex. Xuất hiện ở thế hệ 4, Pokédex miêu tả nó sẽ đón những linh hồn lạc lối và đưa họ về thế giới bên kia. Còn ở bản game Legend Arceus lại miêu tả thêm đôi khi nó đón nhầm linh hồn của những người chưa tới số. Okay, what now? Và đây là miêu tả của bản Sword. Dusknoir được nhận lệnh từ thế giới bên kia đi cướp linh hồn của con người và Pokemon. Thành ra chẳng ai biết nó có ý chí riêng hay không nữa. Chung quy lại, nhiệm vụ của Dusknoir là đón về linh hồn theo yêu cầu từ thế giới bên kia. Do không làm chủ được hành động nên chúng ta không nào chắc rằng Dusknoir thiện hay ác được. Chuyện Kyurem là loài Pokemon đến từ ngoài không gian hay là cái vỏ rỗng còn sót lại của con rồng huyền thoại giờ không quan trọng nữa. Vì có một truyền thuyết ở thị trấn Lacunosa kể rằng Kyurem sẽ nuốt chửng bất kỳ sinh vật sống nào mà nó bắt gặp vào đêm tối trời. Cái này là thật hay là lời đồn, đến nay cũng chưa ai kiểm chứng được. Song chúng ta đã thấy trên anime Kyurem quả là một Pokemon bạo lực và có tính bảo vệ lãnh thổ cực kỳ cao, nên cũng không cần ngạc nhiên nếu nó xem con người và Pokemon là món ăn trong thực đơn. Tier ác vì bản năng. Tier này sẽ nói về những Pokemon sở hữu khả năng hủy diệt, còn việc chúng chủ đích dùng vào việc xấu hay không thì không thể xác nhận được. Ultra Beast Gustlord, phiên bản kinh khủng của Kyurem. Yeah, Kyurem bị đồn là kẻ săn mồi vào ban đêm, còn Gustlord được xác nhận là nhai ngấu nghiến cả một hành tinh, đến nỗi cư dân ở đó còn phải di cư sang hành tinh khác. Nhưng có vẻ nó không hẳn chú ý làm vậy, bởi vì thói quen ăn uống vô độ của Gustlord xuất phát từ việc cơ thể của nó tiêu thụ năng lượng quá nhanh trước cả khi nó kịp cảm thấy no bụng. Vì lý do này, Gustlord không khác gì Galactus, phiên bản Pokemon cả. Đã nói đến Ultra Beast thì không thể không nhắc tới Nerozma.
Nó đã phá hoại nhiều chiều không gian khi trên con đường tìm kiếm lại ánh sáng của mình. Mô tả Pokédex ở bản siêu quả quyết, Nerosma là một sinh vật vô cảm và nhẫn tâm, chiếm đoạt lấy cơ thể của Solgaleo hoặc Lunala. Nhưng một lần nữa, lý do cho hành động này chẳng qua là vì bản năng sinh tồn. Bởi sau khi đã hấp thụ đủ ánh sáng để trở lại hình thái Ultra, Necrozma gần như vô hại. Trường hợp của Eternatus không khác mấy. Sau 17.000 năm ngủ vùi ở Galar, vừa mới thức giấc sau khi bị kích thích bởi nguồn năng lượng dư sót từ Ultimate Weapon ở Kalos, Eternatus đã bị một đám huyền thoại không quen biết hội đồng trong một trận, bắt ép phải ngủ lại tiếp. Nhưng cũng chưa được yên thân khi 3.000 năm sau đó, bởi những nghiên cứu của Rose, nó lại thức tỉnh và gây ra ngày đen tối nhất ở Galar một lần nữa. Eternatus trở nên cuồng loạn và hung bạo, tương tự như Necrozma, vẫn chưa hề có bằng chứng cụ thể nào cho thấy nó chủ đích làm vậy. Pokemon đại diện cho sự hủy diệt, Yveltal, sẽ đoạt lấy năng lượng sống của tất cả sinh vật ở nơi mà nó bay qua, khi mà mạng sống của chính nó sắp kết thúc. Giống như Darkrai, mình không tin Yveltal chủ động làm vậy. Dù quả là trên phim nó đã tấn công nhóm Satoshi và biến mọi thứ thành đá, nhưng công bằng mà nói, chính do nhóm người họ đã xâm nhập vào nơi Yveltal đang ngủ và lại còn đánh thức nó. Khi Xerneas lộ diện, nó đã vỗ cánh bay đi. Shedinja. Tier ác cho vui. Những Pokemon có hành động thiếu nhất quán sẽ nằm ở tier này. Có thể chúng lại chủ động làm việc xấu xa, nhưng không vì vậy mà đánh giá cả chủng loài Pokemon đó là độc ác. Giratina sẽ là gương mặt đại diện đầu tiên phù hợp nhất. Nó được xem như một phiên bản Lucifer trong thế giới Pokemon. Nhiều thư tịch cổ còn sót lại miêu tả Giratina là một Pokemon bạo lực, do đó đã bị Arceus đẩy tới chiều không gian bên kia thế giới. Những hành động của nó khi hợp tác với Volo ở bản game Legend Arceus giống như đang trả thù hơn là phá hoại. Với lại nó cũng đã hiền hơn dạo gần đây. Đối tượng chuyên bắt cóc trẻ em, Hypno. Lý do là để ăn giấc mơ của chúng. Có một giả thuyết cho rằng Hypno và tiền thân của nó, Drowsy, chính là nguyên nhân dẫn đến sự ra đi của một cô bé ở căn nhà dưới chân núi Reversal, chứ không phải là Darkrai như chúng ta đã nghĩ. Đôi khi Hypno còn được các y bác sĩ sử dụng để hỗ trợ những bệnh nhân bị mất ngủ vào ban đêm. Hoopa, dạng bị kìm hãm, nhìn chung không hẳn là xấu xa độc ác gì. Nó chỉ đơn thuần thích chọc kẹo và ăn cắp mọi thứ thông qua 2 chiếc vòng mang bên người. Cho đến khi trở lại hình dạng được giải phóng, lòng tham của Hoopa tăng vượt trội, bào mòn đi bản tính ngây thơ khi còn ở dạng bị kìm hãm. Một truyền thuyết kể lại rằng cách đây 3.000 năm, vì lòng tham của mình mà Hoopa đã dịch chuyển tức thời cả một tòa lâu đài ở vùng Kalos để kiếm thấy kho báu được giấu bên trong, thậm chí còn sẵn sàng gây ra tận thế bằng cách thao túng dàn huyền thoại, đấm nhau cho vui mắt. Với màn thể hiện đậm chất phản diện trên movie và theo thông tin trong Pokédex, Mewtwo là loài Pokemon tàn bạo nhất trong các loài Pokemon. Cho đến dạo gần đây, hầu hết là ở các bản game, Mewtwo hiện lên hình ảnh là một loài Pokemon cô độc, thích riêng một góc trời và chỉ dùng sức mạnh tâm linh áp đảo của mình để tống cổ những kẻ cả gan xâm nhập vào nơi mà nó đang cư trú. Dù Mewtwo thật sự có căm hận những kẻ đã tạo ra mình bao nhiêu đi chăng nữa, thì chẳng có lời lộc gì cho nó khi đi tấn công con người cả. Tier ác có chủ đích. Giờ chúng ta chính thức bước vào tier của những Pokemon gần như là độc ác thật sự. Mọi hành động của chúng đều làm có mục đích rõ ràng. Liquid là Pokemon thường xuyên đánh lừa người khác bằng việc dẫn đường rồi từ từ hút cạn sinh lực của họ. Đối tượng của cây nến này không phân biệt già, trẻ, gái trai gì hết. Dạng tiến hóa của nó là Lambent, có khả năng cảm nhận ai sắp đi đòn tụ ông bà nên nó hay lãng vãng quanh các bệnh viện chờ đợi hút lấy linh hồn của họ. Không như Dusknoir, Lambent dùng số linh hồn này làm nguyên liệu để giữ cho lửa của nó không tắt. Đạt đến hình dạng Chandelier, nó thậm chí còn chẳng đợi nạn nhân trút hơi thở sau cùng mà chỉ việc đốt cháy linh hồn người đó, mặc cho họ vẫn còn trẻ khỏe. Tàn ác hơn nữa là bất kỳ linh hồn nào bị thiêu rụi bởi ngọn lửa của Chandelier đều sẽ lạc lối và bị buộc phải lang thang vĩnh viễn trong thế giới người sống. Drifloon đưa những đứa trẻ mà nó nắm tay đến một nơi mà không ai còn gặp lại chúng. Loài này tệ hơn nhà Liquid ở chỗ giết nhà cây nến này dùng linh hồn con người để sinh tồn, còn Drifloon đi bắt trẻ em chỉ để vui. Theo mô tả của Pokédex, Drifloon kỳ thị người béo và những đứa trẻ nào cư xử thô bạo với nó sẽ khiến nó nhanh chóng bỏ chạy. Nếu mọi người không muốn bị nó bắt, ăn nhiều đồ chiên vào và quậy phá nhiều lên. Tiếp nối danh sách những Pokemon hệ ma ác độc sẽ là thiếu sót nếu không nhắc đến Froslass. Theo dân gian đồn đại, loại Pokemon này là một người phụ nữ không may ra đi trong núi tuyết. Hầu hết những nội dung mô tả trước đây không cho thấy sự nham hiểm của Froslass. Mãi đến bản Ultra Sun đề cập chi tiết việc Froslass đóng băng những người đàn ông trẻ đẹp rồi đem họ về hang ổ làm vật trang trí. Còn linh hồn bị đóng băng là món ăn khoái khẩu của nàng ta. Lỡ không gặp được, Froslass sẽ tự thân vận động đi tìm con mồi trong những cơn bão tuyết.
Jellicent gần như là bản copy H2O của Froslass. Điểm khác biệt là nó không dính dáng gì đến kiếp trước từng là con người. Dựa theo Pokédex, con sứa khổng lồ này được biết đến bởi hành động đánh chìm những con tàu du lịch nào dám bén mảng qua địa phận sinh sống của nó, ăn xin lực sống của những du khách vô tội, không phải để tồn tại mà là để cho chiếc vương miện trên đầu càng trở nên to lớn hơn. Lại một con ma nữa, nhưng là con ma đầu tiên được biết đến trong thế giới Pokemon, Gengar. Đừng bị đánh lừa bởi những tình huống hài hước mà chúng ta được thấy trên anime. Gengar thực chất là một sát nhân máu lạnh. Mô tả ở bản Zalo nhấn mạnh, nó sẽ ám lời nguyền lên nạn nhân. Khi lên Mega, nó nguyền rủa luôn chính huấn luyện viên của mình. Còn Fire Red cảnh báo, Gengar sẽ cướp sinh mạng của những người leo núi lạc đường. Ở bản Moon, theo lời đồn, Gengar từng là con người. Nó ước muốn có bạn đồng hành, đến nỗi nó quyết định tước đoạt mạng sống của người khác để có bạn chơi chung. Buổi tối ngoài đường mà thấy cái bóng của mình đang cười. Veteran, đạo minh chủ phiên bản hắc ám, chuyên dùng những chiếc bánh mochi tẩm độc thao túng con người và Pokemon. Trên anime và game, những nạn nhân của Veteran sẽ múa điệu múa kỳ lạ và liên tục hát mochi mochi. Mục đích cho hành động này cũng vì nó quá yếu đuối và hèn nhát nên cần phải phụ thuộc vào kẻ khác để thay nó chiến đấu. Tier ác thuần túy. Những Pokemon nào có mặt trong tier này đích xác chính là những Pokemon sinh ra là phản diện. Baynet, Pokemon được sinh ra và thúc đẩy bởi sự cay độc và ác ý. Vốn là con búp bê bị vứt bỏ bởi một đứa trẻ mang theo lòng oán hận, nó trở thành linh hồn khao khát tìm cách trả thù người chủ cũ. Cách cứu rỗi duy nhất dành cho loài Pokemon này đã được đề cập trong bản mô tả Ultra Moon. Chỉ cần tình thương và sự quan tâm cũng đủ để cho Baynet trở lại thành một con búp bê vô hại, nhưng cần bao nhiêu tình thương để siêu độ cho một con Pokemon ngập tràn lòng thù hận. Cũng mang theo hận thù mà hóa thành ma. Hisuian Zoroark. Sức mạnh của Hisuian Zoroark hoàn toàn đến từ sự thù hận với tất cả sinh vật sống. Nếu có nguồn gốc là con người thì còn dễ hiểu, nhưng nó và tiền thân Zorua đều là những linh hồn được tái sinh từ việc chúng bị sát hại bởi chính con người. Khác với Zoroark thường chỉ dùng ảo ảnh để không bị con người làm phiền, dạng Hisuian sẽ không khoan dung bất kỳ kẻ nào mà nó gặp. Một linh hồn đã cỡ này rồi, mọi người nghĩ sao? Nếu nó được sinh ra từ 108 linh hồn tội lỗi Spiritomb, mà cũng không phải linh hồn nào tạo nên nó cũng xấu xa như nhau. Nhưng việc bị phong ấn vào Keystone được cho là một sự trừng phạt dành cho hành động sai trái mà họ đã làm khi còn sống. Pokemon này gieo rắc lời nguyền bằng những ý nghĩ độc ác của mình và sẵn sàng tấn công bất kỳ ai, không vì tham ăn hay muốn bảo vệ nơi sinh sống, đơn giản chỉ vì thèm khát báo thù. Cuối cùng là trùm ác nhân của thế giới Pokemon, không ai khác hơn ngoài My Friend Malamar, bản nâng cấp hiểm ác của Hypno. Chỉ ít đôi khi Hypno chỉ dùng con người để thỏa mãn sự thèm ăn giấc mơ của mình, Malamar lại thôi miên con người lẫn Pokemon chỉ vì mục đích lợi dụng họ để thống trị thế giới. Sau khi Mega, nó còn có thể hoàn toàn xóa ký ức và tái thiết lập lại tính cách của nạn nhân, biến họ thành những nô lệ vô tri. Với con mực này, huấn luyện viên chỉ như những con tốt thí và sẽ thôi miên luôn nếu nó cảm thấy không đồng tình với mệnh lệnh. Nhiều sự kiện thay đổi lịch sử trong thế giới Pokemon đã được xác nhận có sự nhúng xúc tu của Malamar. Và đó là thông tin về những Pokemon được xem là tà ác mà mình muốn gửi đến mọi người. Hy vọng là sẽ giúp mọi người có thêm những thông tin thú vị về những sinh vật kỳ lạ này. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!